Ngọc Huyền Show tình ca muôn thuở. Cảm ơn quý vị vẫn theo dõi làn sóng của đài. Và chương trình này luôn được sự bảo trợ của công ty dược thảo Dragon USA, số điện thoại 714-892-5717. Xin quý vị gọi vào tham khảo để được nhân viên chúng tôi hướng dẫn cách tận tình nhất những dược thảo tuyệt vời giúp bảo vệ sức khỏe toàn diện cho quý vị cũng như gia đình quý vị nhé. Thưa quý vị, tháng lễ Giỗ Tổ, tháng trăng rằm vẫn là tháng mùa mưa, nên nhạc phẩm tiếp theo, ca sĩ trẻ, tài năng và có tấm lòng của Ngọc Châu sẽ gửi đến quý vị bài hát được mang tên Ngày Mưa Qua Mau, tác giả của nhạc sĩ Hà Phương. Mời quý vị cùng thưởng thức. Anh dìu em về đường về nhà, em qua phiến đá xanh xao, con đường mòn hôn hút mắt em sau. Mưa nhạt mưa nhòa, mưa đổ mưa mau. Anh dìu em về đường về nhà, em mưa ướt lá trên cao, con đường buồn hun hút gió kêu ca. Mưa nhạt mưa nhòa, mưa đổ mưa xa. Mưa tuôn trên đá khô mòn, mưa rơi trên bước em về. Mưa như nước mắt đêm nào, mưa lem ướt gót son rồi mưa ơi. Anh dìu em về đường về nhà, em qua phiến đá xanh xao, con đường buồn hun hút mắt em sau. Mưa nhạt mưa nhòa, mưa đổ trên cao. Anh dìu em về đường về nhà, em qua phiến đá xanh xao, con đường mòn hun hút mắt em sau. Mưa nhạt mưa nhòa, mưa đổ mưa mau. Anh dìu em về đường về nhà, em mưa ướt lá trên cao, con đường buồn hun hút gió kêu ca. Mưa nhạt mưa nhòa, mưa đổ mưa xa. Mưa tuôn trên đá khô mòn, mưa rơi trên bước em về. Mưa như nước mắt đêm nào, mưa lem ướt gót son rồi mưa ơi. Anh dìu em về đường về nhà, em qua phiến đá xanh xao, con đường buồn hun hút mắt em sau. Mưa nhạt mưa nhòa, mưa đổ trên cao. Mưa nhạt mưa nhòa, mưa đổ trên cao. Hay quá Ngọc Châu ơi, nghe em hát mà cứ nhớ về Việt Nam của chúng ta trong cái mùa mưa này với những mối tình đi qua thật là đẹp. Thưa tất cả quý vị, và để tiếp tục chương trình thì Ngọc Huyền được hát ạ. Xin được hát ạ. Bài hát mà sao anh Nghĩa cười vậy anh Nghĩa? Tự nhiên em xin được hát cái là cười là sao? Ý nói là làm host show đó mà cũng ham hát là dành hát phải không? Và trở lại với chương trình thì cũng như Ngọc Châu nói là Ngọc Huyền xin được hát một nhạc phẩm rất quen thuộc, cũng gắn liền với tri ân đời, tri ân tổ nghiệp trong cái ngày mừng lễ Giỗ Tổ. Bài hát được mang tên Sau Bức Màn Nhung của nhạc sĩ Lê Quang Thịnh. Kính mời quý vị lắng nghe. Và bài hát này thì cảm ơn nhạc sĩ Lê Quang Thịnh đã viết riêng dành tặng cho Ngọc Huyền khi xem Ngọc Huyền qua những vai diễn trên sân khấu cũng như qua những bài hát, gửi đến quý vị trong nhạc phẩm tình ca này. Mời quý vị lắng nghe. Sân khấu là nơi gửi trọn tâm tình, sân khấu về đêm anh hồng lung linh. Người ơi còn luyến lưu chăng, đời ta diễn trọn vai tuồng, dù cho lòng có vui buồn, dù đời người mãi khen chê. Mưa bão ngoài hiên hay là bao lòng, ai khép màn nhung để tình lòng đông. Dòng châu còn thẫm hoen mi, vàn son lòng lấy một thời, đời nghệ sĩ sẽ quay về dù bụi đời cởi lớp phấn son. Ôi kiếp tầm nhà tơ, kiếp đời bơ vơ, kiếp người bể dâu còn thương một áng mây trôi. Dạ bồi hồi sân khấu là nơi để người mùa vui, lời thương lời nhớ tri âm ngàn sâu, tiếng hát vẫn còn giọng ca hòa với cung đàn để tình nghệ sĩ vương mơ. Mưa bão ngoài hiên hay là bao lòng, ai kết bạn nhung để tình lòng đông. Dòng châu còn thấm hên mi, vàng son lòng lấy một thời. Đời nghệ sĩ sẽ quay về, dù bụi đời cởi lớp phấn son. Ôi kiếp tầm nhà tớ, kiếp đời bơ vơ, kiếp người bể dấu còn thương một áng mây trôi. Ôi một thời đam mê, một thời kiêu sa, một thời thiên tha vươn cao tiếng hát bay xa. Sau bức màn nhung giá bồi hồi, sân khấu là nơi để người mùa vui. Lời thương lời nhớ chi âm, ngàn sâu tiếng hát vẫn còn. Giọng ca hòa với cung đàn để tình nghệ sĩ vương mang. Lời thương lời nhớ chi âm, ngàn sâu tiếng hát vẫn còn. Giọng ca hòa với cung đàn để tình nghệ sĩ gì luôn á quý vị. Mà anh Nghĩa Sửa phối một nhạc phẩm mà sau bức màn nhung rất là hay. Có lẽ là đồng cảm phải không anh? Người nghệ sĩ, người nhạc sĩ cũng giống nhau. Là bài đấy hay anh, em cảm ơn anh rất là nhiều. Và thưa quý vị, bài hát sau bức màn nhung vừa rồi cũng tạm kết thúc chương trình show Tình Ca Muôn Thuở ngày hôm nay. Và không quên cảm ơn Ngọc Châu một lần nữa, cảm ơn anh Nghĩa Sửa một lần nữa. Cũng như thay mặt anh Nghĩa Sửa và Ngọc Châu, xin gửi chào tạm biệt đến quý vị. Kính chúc quý vị luôn nhiều niềm vui, nhiều hạnh phúc trong cuộc sống và thành đạt trong sự nghiệp. Nhất là thân tâm thường an lạc. Hẹn gặp lại quý vị vào những chương trình show Tình Ca Muôn Thuở tuần tới ạ. Chào quý vị.